Bạn đã từng uống Pepsi chưa? Chắc ai cũng đã từng một lần uống Pepsi đúng không bạn? Pepsi là Coca-Cola, hai cái đó. Mà chắc là sẽ từng uống Pepsi một lần rồi. Bạn đã uống Pepsi muối chưa? Tuji. Dạo gần đây Tuji biết đến sự tồn tại của một thứ gọi là Pepsi muối. Đây cái này đây. Pepsi muối các bạn, caramel muối. Đây là một phiên bản giới hạn của Pepsi, chắc là tôi nghĩ là để mừng năm mới các bạn. Cái caramel muối á, nếu mà bạn nào uống trà sữa thì chắc là nó sẽ không làm đâu cái vị, chắc là các bạn cũng được tưởng tượng đúng không? Nhưng mà kết hợp với lại Pepsi thì tôi vẫn chưa thể nào mường tượng được cái hương vị nó thế nào. Chắc chắn là sẽ ngọt rồi, nhưng mà nó sẽ sao. Trong cái video này tất nhiên là chúng ta phải thử cái nước này đúng không? Nhưng mà Tuji sẽ thử làm tại nhà cái em Pepsi muối này, caramel muối này. Để tự làm em Pepsi muối, các bạn phải có những nguyên liệu nào? Pepsi muối thì nguyên liệu quan trọng sẽ là muối. Cuối cùng là kẹo caramel. Và trước khi bắt đầu video này, Tuji đã có một trận đắn đo suy nghĩ rất là nhảm nhí. Thì suy nghĩ cái gì? Tuji không biết là nên bỏ kẹo caramel vào trong Coca-Cola nó tự tan, hay là nấu hai cái chung lại với nhau. Nói chung là Tuji đến quyết định là sẽ nấu hai cái với nhau để cho nó lẹ. Tại không biết là bỏ vào đây nó có tan hay không nữa, cho nên là thôi nấu cho nó lẹ. Nồi đâu? Bớ nồi. Hey. Bếp đâu? Bếp đây. Hai cái ly Trước hết thì gỡ kẹo ra bỏ vào trong nồi. Bếp này để đây, chưa tới. Tôi sẽ bỏ 20 cục thôi, tại vì sợ bỏ nhiều quá thì nó sẽ không tan được. Nó không tan được, nó sẽ quệt lại. Rồi chúng ta cho cái đống kẹo vào trong nồi. Tôi sẽ cho vào đây. Ui trời, gì vậy? Đấy, lại cứng ngắc ở đây rồi đây, biết lắm nè. Ui, nó dính cứng ngắc cái chỗ dưới đáy rồi các bạn. Chắc là nó sẽ chảy ra, Tuji hy vọng nó sẽ chảy ra chứ nó không có bật cứng lại. Mấy cái này á, khi các bạn nấu lên á, mất hết mùi gas. Nó chỉ còn là cái dư vị ngọt của Pepsi hoặc là Coca-Cola thôi. Hy vọng là tí nữa nó sẽ tan ra. Nó đóng cục luôn rồi các bạn, giống như kiểu là khi mà các bạn cho sữa vào ấy. Đây các bạn xem, nó đóng đen nè. Ngộ ha. Giống như kiểu nó phản ứng với sữa vậy. Cái là cái caramel này nó có sữa. Sữa bơ. Rồi tới muối, thành phần quan trọng nhất, muối. Tôi thêm muối vào nha. Thiệt luôn, màu caramel nó đang ra rồi các bạn. Đang nhờ rồi. Đang xì. Wow. Đây các bạn coi. Đấy, đang xì các bạn thấy không? Cái này cũng dễ tan, các bạn nhớ xài kẹo caramel mà kẹo caramel cứng cho các bạn. Có vẻ là ok rồi các bạn ha, tan hết rồi. Tan hết rồi. Thì đây là sau khi các bạn trộn hai thứ với nhau ha. Ở đây chính là cái phần màu đen nè. Đen thui lui. Bạn sẽ cần lọc cái này ra, chứ uống cái này thì hại lắm. Những mấy lọc cà phê các bạn biết có xài đúng không? Thì bạn nào không biết tôi sẽ chỉ ha. Rồi banh ra nó sẽ có một cái đồ lọc cà phê.
Như là cà phê luôn các bạn. Giờ với cạo này chúng ta không lọc được, nước không xuống nổi luôn các bạn, tin nổi. Ôi đợi còn hơn đợi cà phê. Cho các bạn xem cái phần màu nè. Đây này. Màu caramel không các bạn. Ok, và đây chính là ly nước caramel muối được làm ở nhà sau khi đã lọc. Rồi đầu tiên tôi uống thử cái Pepsi muối chính hãng trước đã. Mới nổ bơm Pepsi thì mà đáng sợ. Thật ra cái này á, trước cái fanpage của Pepsi các bạn trên Facebook á, người ta có làm một cái event là được tặng một cái hộp nhìn đẹp lắm. Nhưng mà tôi lỡ cái đợt đó cho nên là ra ngoài mua bản bình thường luôn chứ không phải bản giới hạn để tặng nữa. Được bản bình thường. Công việc cuối cùng tôi phải làm chính là uống thử. Tôi sẽ uống thử bên đây trước. Wow, các bạn sẽ có thể ngửi được cái mùi caramel. Muối thì không có cảm giác gì gọi là đặc biệt lắm, nói chung là nó vẫn cái vị ngọt chứ nó không phải là vừa lợ mà ngọt, cho nên là uống được. Cái này uống được. Rồi tới hàng nhà làm. Cái màu khác hẳn không? Wow, cái này là mất hẳn mùi Pepsi luôn các bạn. Chỉ còn mùi caramel với muối thôi. Nhưng mà đúng cái này mới gọi là vị caramel muối rồi các bạn. Nói chung là nhưng mà mất cái vị Pepsi. Nhưng mà cái này mới là vị caramel muối. Cái này mới đúng nha. Tôi thiệt chịu rất là nhiều caramel bị uống vô một cái là cái vị caramel nó sọc lên cho tới mặt. Không phải tới mặt, tới họng. Không phải tới họng, tới lỗ mũi. Tới não. Nói chung là vị caramel rất là đậm. Đậm hơn đây chắc là 100 lần. Ok, thì nếu để chọn bên nào ấy, tôi sẽ chọn bên nhà làm. Tại vì cái vị caramel muối nó đúng hơn. Nhưng mà bên đây á, thì là đúng có vị Pepsi, có vị caramel muối, nhưng mà nó là kiểu nó bình chứ nó không có rõ ràng. Nói chung là hai thằng một kiểu một người các bạn. Thì các bạn có thể tìm mua cái này ở những cái siêu thị lớn ha, người ta có bán rồi. Uống được. Nói chung là không ngon không dở. Còn các bạn tự làm ở nhà thì càng tốt. Vậy đây. Nếu các bạn thích video này đừng quên like,